Ok, ở đây nó cho mình bot thì mình sẽ check xem là cái đáy mới này nó có phải là một cái đỉnh một cái đáy hay không, xác nhận là một cái đáy hay không bằng cái việc là mình sẽ đi check cái mức cao gần đây. Thì ví dụ như ở trong cái mẫu hình này thì đây, cái mức cao gần này ở đây thì nó đã bị quét qua kia chưa, thì mình thấy là cái nhịp pullback của nó chưa hề quét qua, thì cái mức này mình sẽ không tính nó là đáy, sẽ không tính. Với Python thì ok, đây sẽ là một đáy rồi, nhưng mà với cái SMC mà mới với cái kiểu mà phân tích cấu trúc theo như như cái cách của em ấy, thì cái đáy Ừ, này chưa được công nhận, chưa ok. được công nhận, mà mình phải đợi cái mức đáy tiếp theo, sau đó mình sẽ check tiếp là cái đỉnh mức cao gần đây của nó xem nó có bị quét không. Thế thì tiếp tục thì mình sẽ di chuyển xuống dưới thì mình sẽ có một cái bot tiếp này, và cái mức cao gần nhất của nó ở đây, mức cao gần nhất của cái đáy đấy nhá, của cái mức thấp nhá, thì đến đây Ok. là nó đã check, nó đã quét ok rồi, thì bây giờ đây mới là một đáy, à đây mới được xác nhận là một cái đáy mới, chứ đây không phải là đáy mới. Ừ, Không, bằng cái việc ok. là gì, ok nó đồng ý nó quét cái mức cao gần đây, thì đây sẽ là một đáy mới, còn đây thì không phải, đây thì không phải. Thế thì cứ lặp đi lặp lại cái bước check như vậy thì mình sẽ có cái gì, bot tiếp, mình đã check tiếp xem nó có quét chưa hề. Đấy, sau đó lại mình lại check tiếp, ok đến đây nó check này, thì đây sẽ là cái đáy của mình cơ. Đó. Thì bình thường ấy, cấu trúc ví dụ như fraction thì mình sẽ có một cấu trúc như vậy. Đấy, một cái cấu trúc ok có thể như này, có thể như này đi, ok, với fraction, đúng không? Nhưng mà với cái phương pháp SLC, và với cái kiểu, không phải là với phương pháp SLC mà là với cái kiểu xác định cấu trúc như thế này, thì mình sẽ có một cái cấu trúc như vậy. Đấy, đó, đấy nó khác hoàn toàn so với cái việc là ờ, đơn thuần chỉ là việc cứ phá vỡ là mình lấy nó là phá vỡ cấu trúc. Đấy, nó khác hoàn toàn luôn. Thế thì đây Ok. là gì, cách xác nhận một cái đáy. Đó là đợi cái mức cao gần nhất bị phá. Ok, Ừ, rồi trên chart mình sẽ một đoạn giảm đúng không, một đoạn giảm, một đoạn cấu trúc giảm. Ok, ví dụ từ đoạn này check xuống, rồi thì ở đây là mình ừm, xem nào, ok, ừm, một cái mức gần đây ok. Cái đoạn nào nó rõ một tí thì nó sẽ dễ check hơn. Ờ, cái đoạn trước mặt ấy dễ không, M15 nãy á. mà 15 lúc nãy ok. Ok, thì cái lấy đoạn này đi, thì ok từ đầu, từ trên đầu này thì mình thấy là đây là một cái mức cao cao nhất này, nhất là vùng này, thì mình sẽ có là ok, ở đây bắt đầu là cho mình là một cái chốc đầu tiên. Thế thì mình có thể là set up những cái khu vực ở đây đi xuống. Rồi thì bắt đầu là đi check là xem là đây có phải là một cái đáy hay không, bằng cái việc là mình sẽ check là cái mức cao gần đây của nó có bị quét qua hay không. Thì ở đây mình đã thấy là một cái nhịp pullback vòng lên rồi. Thì đây sẽ là mức cao gần nhất của mình, thì ở đây nó đã bị quét qua đúng không, thì đây đồng ý sẽ đây là một cái đáy, và khi đáy này Ok. bị phá vỡ, bị bot đấy, ok chưa, thì mình sẽ có mức cao nhất ở đây. Đó là gì, cái đỉnh của mình. Đấy. Đấy thì cấu trúc của mình nó sẽ như vậy. Rồi lao xuống thì bắt đầu mình sẽ check tiếp, bắt đầu từ đây, từ đoạn này. Lao xuống, rồi lao xuống ở đây thì nó đã là đáy hay chưa, bằng cái việc là gì, ở mức cao gần nhất của nó ở đây nó không hề bị quét qua đúng không, thì đây sẽ không phải là đáy, mà mình sẽ đợi cái đáy dưới, đáy tiếp theo này, đáy tiếp theo bên dưới này. Đấy, rồi thì bên dưới này nó cũng có quét qua hay không, thì cũng không hề quét, thì mình sẽ đợi tiếp cái mức dưới nữa, mức dưới nữa, đó là mức dưới này. Đó, thì ok, mức cao gần nhất cái này thì pullback lên này, cái này là cái nhịp dâu cuối cùng này, sau đó pullback lên thì nó cũng quét qua rồi, thì ok, có thể xét đây là một cái mức cao đi. Đấy, thì bắt đầu đây sẽ là cái đáy, thì mình sẽ có một cái swing từ trên này xuống dưới này cơ, chứ không phải là những cái swing nhỏ nhỏ ở đây đâu. Đó, Ok. đấy nó khác biệt ở cái vậy, như thế. Thì đấy, thì đây sẽ là cái dấu hình của mình, và đây là cái dấu hình của mình. Nếu mà nó muốn phá tăng thì nó phải phá lên trên này đúng không, phá lên trên này, Đúng. còn giảm thì phải phá cái này.
Đấy. Ừ. Thì ở đây là mình đã thấy là gì, ok nó phá giảm thì cái mức cao nhất của mình ở đâu, mức cao nhất cái này thì pullback chưa thành công này, thì mức cao Ừ. nhất của mình sẽ là ở đây cơ. Đó, chứ không thể lấy ở đây được, hoặc là không thể lấy ở dưới này được. Đó. Ừ. Đấy, ok rồi. Thế thì đây là một mức thấp, nhưng mà đến mãi về sau nó mới có pullback, ý là nó đi rất là khá là lâu, một đoạn khá là lâu nó mới lên nó quét của mình, nó mới xác nhận cho mình thì ok, đây sẽ là cái đáy tiếp theo. Đấy, đáy tiếp theo thì mình sẽ có là gì, đến đây. Đó. Rồi tiếp tục đây là mức thấp, đến đây nó lại cho mình bot thì lại công việc của mình là gì, lại đi check tiếp xem nó có quét không. Đấy thì ok, nhìn những cái đoạn nhỏ này thì cây dâu này cái cây này thì nó không đem lại nhiều cái uy tín cho lắm, nó không đem lại nhiều uy tín cho lắm, nên là mình cứ bỏ qua những cái trường hợp mà nó nhỏ nhỏ mà nó không rõ ràng như này. Đấy, tốt nhất là Ừ. lên đấy hẳn những cái vùng rõ ở trên này này, đấy thì nó sẽ an toàn Ok. hơn, nó sẽ chắc hơn. Đấy thì đến đây nó quét rồi thì đây sẽ là một cái đáy mới. Đó rồi, đấy thì cứ tiếp tục như vậy, mình sẽ có là một cái cấu trúc, ví dụ đây ok, xuống đáy đúng không, lên ok, mức cao xuống, rồi đến đây thì không vượt qua, không không hề, thì con vàng nó đang sideways trong một cái TR. Ừ. Ừ. Đấy thì nó đang sideways trong một cái khu vực như vậy, đang sideways trong một cái khu vực biên như này rất là lâu, rất là dài. Kéo sideways chắc khoảng ờ, lâu lắm, mất mười mấy ngày, có 20 ngày, Ừ. Ok. mất khoảng 13 ngày, ok. Đấy thì đến đây nó mới có bot thôi. Bình thường là mình muốn nó phá tiếp thì nó phải phá xuống dưới, nhưng mà đây là nó vọt lên trên, có nghĩa là nó cho mình chóc ấy, nó cho mình cái chóc ấy. Thì bắt đầu là gì, mình sẽ đi xác định những cái khu vực tiềm năng có thể là bay lên được. Thì ở đây là đang nhìn thấy một cái vùng ở 1990, 1990 nghĩa là cả một cái vùng to là 1990. Đấy. Còn nếu mà ai mà sợ nữa thì lấy cả cái OF. Đấy, thì nó sẽ to như này cơ, lấy Ừ. cả cái order flow rồi nó sẽ to như này cơ. Đấy, 1990. Đấy, còn bóp lại thì nó chỉ còn những chỗ bé tí như này thôi. Đó thì Ừ. đấy thì trong cái đoạn này đó là cái cách để mình xác xác định xem đâu là đáy, và khi có đáy rồi thì tất nhiên là cái mức cao nhất của mình sẽ là đỉnh. Đấy thì khi mà đỉnh đáy ok rồi thì mình sẽ có được một cái cấu trúc, và khi có cấu trúc rồi thì cái việc mà xác định những cái khu vực để mình buy sell nó sẽ dễ hơn. Đấy, ví dụ như là, là nó là đang là giảm, nó cho mình giảm. Đấy thì ở đây nó cho mình bot đúng không, mình sẽ có mấy khu vực mà nó nó quét đi quy xong rồi nó để lại thanh khoản chẳng hạn, và nó để lại imbalance chẳng hạn. Đấy thì ví dụ nhá, ví dụ đây là một vùng, ok, mình sẽ có một vùng ở đây, rồi tiếp theo là cái số huynh này. Đấy thì M15 nó khá là nhiều, ví dụ như ở đây mình lên H4, ờ, ờ, đoạn này ok, mình lên H4 hoặc là H1, không, ok lên H4 hoặc H1 đi, thì nó sẽ cho mình là một cái khu vực nó dễ nhìn hơn chẳng hạn, ví dụ như ở đây. Đấy, nó sẽ cho mình là gì, một cái vùng, ờ, một cái vùng cung để cho Ừ. mình sell xuống. Tương tự ở đây nó lại phá vỡ tiếp cấu trúc thì ok, mình lại lấy tiếp, đó là gì, là một cái vùng cung tiếp theo như thế này chẳng hạn. Vì đây nó không Ok. rõ ràng, mình đang lấy ở khung lớn chứ mình không lấy ở khung nhỏ. Khung nhỏ thì có thể là bóp về đây chẳng hạn. Đấy, hoặc là nhỏ hơn. Đấy như ở đây thì cứ cứ theo cái lý thuyết của cung cầu thôi. Cứ cái dâu cao nhất đến cái cây lên tăng cuối cùng trước khi giảm. Đấy, Ờ. thì cứ lấy như thế cho nó dễ hình dung. Thế thì cấu trúc mình đã ok rồi thì cái việc xác định cung cầu để buy sell nó sẽ đơn giản hơn rất là nhiều. Ừ. Đó thì đây là gì, đây là cách xác nhận đáy, xác nhận đáy. Rồi đỉnh thì ngược lại thôi, đỉnh thì mình đợi cái mức thấp mức thấp gần đây bị quét qua, mức thấp gần đây bị quét qua, đỉnh được xác nhận khi mức thấp gần mức thấp
mức thấp gần đỉnh nhất cho nó dễ hình dung. Bị quét đó, ok. Thì nó cũng không khác cái này là mấy, đó là ok, mình sẽ lật ngược cái này nữa. Ok, đấy đây như này. À, ok, đây vẫn là một cái swing, cái swing từ ban đầu. Đó là một cái đỉnh và một cái đáy ở đây. Thế thì đến đây là bắt đầu là mình có bot, và đây là cái mức thấp gần nhất của mình. Thì khi mà giá nó tạo đỉnh mới, nó bot này, nó tạo cho mình một cái đỉnh mới ở đây, thì nó có xuống nó quét cái mức thấp gần nhất hay không? Thì ở đây là mình thấy là nó không hề quét. Đó, thì công việc của mình là mình phải đợi cái mức cao tiếp theo. Thì đây là cái mức cao tiếp theo của mình, và cái mức thấp gần nhất của mình ở đâu? Ở đây, và nó đã quét thành công rồi. Đấy thì đây là ok, là đỉnh. Thì đây là một cái đỉnh này, đến đây là một cái đỉnh tiếp theo này. Tiếp tục check tiếp thì mình sẽ có là mức cao tiếp theo ở đây, nhưng mà nó có quét mức thấp gần đây không? Không hề. Ừ. Thì phải bỏ qua cái này mà phải lấy cái mức tiếp theo nữa. Đó, thì mức tiếp theo này nó có quét không? Có quét. Thì đến đây mới được xác nhận. Đấy thì ok, cấu trúc của mình nó sẽ như vậy. Ờ, đấy, nó sẽ như vậy. Đó, thì nó không khác nhau là mấy đâu. Đấy, Ừ. nó chỉ như nhau thôi, cùng một cái ý nghĩa mà. Đó. Thì mình khi xác định cấu trúc thì mình chỉ cần nhớ hai câu ấy thôi, là mình sẽ vẽ được ra một cái cấu trúc. Đó. Thì khi cấu trúc có rồi thì tìm POI nó đơn giản hơn rồi. POI thì nếu mà muốn risk thì cứ bắt không to, mà nếu mà muốn bóp thì bóp POI về những cái vùng bé hơn rồi move thôi. Nhưng mà bóp bé hơn thì phải chấp nhận với cái việc là SL nhiều hơn, Ừ. không tránh Ờ, được đâu. ok. Ok rồi. Nhưng mà cho mình hỏi một xíu là ờm, cái cấu trúc á, thì mình nói chung là hôm bữa mình cũng coi cái clip đầu tiên của Tiến cách đây cũng mấy ngày này. Tại lúc đấy cứ tranh thủ thời gian nào rảnh là mình xem trước để tìm kiến thức cơ bản trước ấy, để rồi Ừ. khi mà mình review quay lại ấy, học lại với Tiến ấy, thì mình không có bị bỡ ngỡ ấy. Thì À, cái của mình là thắc mắc là giống như kiểu là bây giờ ví dụ như về cấu trúc là mình cũng cơ bản là mình cũng đã hiểu rồi, nhưng mà cái vấn đề là mình tìm được cái vùng cung, xác định vùng cung á, tại vì mình cái vẽ cái vùng cung nó cũng chưa được rõ ràng, hay là vùng cầu nó cũng chưa được xác định được rõ ràng ấy. ừ. Thì có thể là chỉ cho mình cái cách nào đó cho nó dễ dàng, tại vì nhiều khi thấy vẽ trên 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 YouTube của trong cái clip của Tiến á, vẽ mình lúc thì mình hiểu, lúc mình cũng không hiểu, không biết vẽ kiểu gì. Thấy nó lung tung quá. Cung cầu, cung cầu thì nó cũng không có cái gì đặc biệt cả. cung Ừ. cung thì tất nhiên là đại diện cho bán rồi. Bên bán thì ok, cứ lấy mức cao nhất vùng đến giá. Cái này là không không phải là bắt buộc là phải đến giá đóng cửa đâu, vì mình phải dựa theo cái nến đấy là nến gì nữa. Nó là một À, cây nến doji hay là nó là một cái cây nến không có dâu. đúng rồi, tại vì có nhiều tình À, huống nó rất là đặc nên biệt. là mình không thể đưa ra một cái chắc chắn là sẽ phải lấy như thế nào được. Cái đấy là phải Ừ. do tùy từng người một, ý là mọi người cảm nhận được cái chạc hay là cảm nhận được cái đoạn đấy nó như thế nào. Đấy. Chứ không để mình không không thể nói theo cái kiểu là bắt buộc phải lấy thân hoặc là phải lấy dâu, vì là có trường hợp lấy dâu, có trường hợp lấy dâu. Đấy, nên là Ừ. nó không thể chắc chắn được. Ừ. Nhưng mà thường ấy, đó là gì, cứ lấy cái mức cao nhất trong cái vùng đấy đến giá đóng cửa ở đâu, đóng cửa, mở cửa của cây nến tăng cuối cùng trước khi giảm mạnh. Ok, đâu, lấy mức cao nhất của vùng đến cái giá đóng cửa của cây nến tăng cuối cùng trước khi giảm. Đấy thì như ở đây, bình thường ấy, thì nếu mà mình không đưa liqui vào đây nhá, Ừ. thì mức cao nhất vùng của mình là đâu? Cao nhất vùng của mình ví dụ như đây, thì mình check ở đây nó là bot này. Ví dụ như ở đây nó là bot đi. Đấy, ở đây là bot đi, thì cao nhất vùng là ở đây, đến cái cây nến tăng cuối cùng
đây là cái tăng cuối cùng này. À, Ờ. đó, thì lấy cái giá mở cửa của cây đến tăng cuối cùng, thì đây sẽ là Ờ. cả một cái vùng cung của mình trước khi sập Ồ, mạnh. Sập mạnh thì nó để lại imbalance đấy. có Đó, nghĩa là mình lấy điểm cao nhất với kết hợp với cái nến tăng cuối cùng đúng không, trước đúng khi giảm không? mạnh đúng không? Đúng rồi, Ờ. cuối cùng đó là Ok. mua cuối cùng trước khi bán xuống. À. Mình cứ theo định nghĩa đấy là mình vẽ thôi. Ok. Đấy, ví dụ như những cái cây nến như này thì ờ, thường nhé, phần lớn là sẽ lấy cả dâu. à, Còn những cái cây nến mà nó thân nhiều hơn, ví dụ như đây, nó là cả thân luôn, nó không có dâu, thì mình lấy thân. Còn ví dụ như những cây doji, những cái cây doji như này này, những cái cây doji nói chung là những cái cây mà nó thể hiện cho cái sự tranh giành giữa hai bên đấy. Ừ. Đó. Thì ok, mình lấy cả cái cây đấy, lấy cả cây đấy cho nó dễ khớp. Vì nó cũng chênh nhau, nó không quá là nhiều đâu, nó Ok. không chênh nhau quá là nhiều pip đâu, nên là Ừ. nếu mà gặp những cái trường hợp những cái cây con xoay hay là những cái cây doji như này thì cứ lấy cả cây. Còn những cái cây nào mà thân nến nó to á, thân nến nó nhiều hơn, ví dụ như những cái cây thân nến như này, thì mình lấy thân nến, lấy cái giá mở cửa, lấy cái giá, đúng rồi, lấy cái giá mở cửa. Đó, chứ nó không không có một cái định nghĩa gì chắc chắn cái việc là phải vẽ như nào đâu. Đây là cái việc mà mỗi một vùng vẽ một kiểu, nó là hiển nhiên thôi. Ừ. Đó. Ok, có lên không? Rồi, cung thì lấy như vậy, cầu thì ngược lại. Cầu thì lấy cái mức gì thấp nhất. Thấp nhất luôn. Dâu thấp nhất, ý là cái mức giá thấp nhất vùng, đến giá đóng cửa, đóng cửa từ từ, đóng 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 đến giá mở cửa của cây đến giảm cuối cùng. Đó, có nghĩa Ừ. là bán cuối cùng trước khi mua lên. Bán cuối cùng trước khi mua lên. Đấy thì ok. Ờ, ví dụ như vùng này, Ờ, cái vùng này thì khá là loằng ngoằng, khá là nhiều thứ. Thì cái swing của nó ở đây cơ, cái swing của nó ở đây cơ, chứ không phải là ở những cái vùng này đâu. Đó chỉ là trong đó là mấy cái vùng nãy đó là TR đúng không? Đúng không, nó nằm trong cái TR Ok. này. Đây thì ví dụ như đây, Ok. đây là một cái swing thì vẽ như thế Ừ. nào? Cứ lấy theo lý thuyết đó là dâu thấp nhất, mức thấp nhất đến giá mở cửa của cây đến giảm cuối cùng. Đấy, thì đây sẽ Ok. là một cái vùng của mình. Ừ. à, Đó. Còn nếu mà ví dụ như cây này nó không có cái cây đen này nhá, mình xóa cây đen này đi nhá, mà Ờ. nó chỉ có cái cây doji thôi, cái cây con xoay này thôi, Ờ. thì ok, lấy cả dâu, lấy cả. Ờ. Đó, thì đấy, cách vẽ nó là như vậy. Còn Ok. mình cần phải thực hành nhiều để mình cảm nhận được là ok, trong cái trường hợp này thì tao lên lấy thân nến, là tao lên lấy dâu nến. Đó, thì nó sẽ hay hơn. Ok, đó thì đấy là cái cách lấy cung cầu thôi, đơn giản thôi, chứ không cần là phải là nhiều người chia sẻ là gì, cụm nến, ví dụ như đây, ok, bên trái nó là một cây nến Ecofin to, bên phải đó là một cây Doji, xong là bên phải nó là một cái cây Ecofin nữa, hoặc là một cây Đúng rồi. nến nhỏ nữa, thì vẽ như thế nào, đúng không? Ừ. Ok, có nhiều người chia sẻ như này. Hình như trong cung cầu thì có cái ông cái bạn Phong Nguyễn ấy, là bạn ấy chia sẻ theo cái kiểu là mẫu hình, vẽ theo từng mẫu hình một. Ví dụ như nó gặp một cái bộ nến như thế nào thì vẽ như thế nào. à, nó rất là phức tạp mà nó cũng không đem lại hiệu quả là mấy. Nếu mà Ờ. đúng 100% thì đơn giản quá rồi, nhàn quá rồi. Thế là mình chỉ cần hiểu bản chất của nó thôi, Ừ. hiểu bản chất cung cầu là gì, xong là mình vẽ thế thôi, chứ không không quan trọng. Bình thường mình phải kết hợp với nhiều thứ, mà đây đến mỗi cung cầu thôi là mình đã phải vắt óc ra, hoặc là mình in một vài tờ giấy ra để xem mẫu hình như nào. Xong đến lúc mình đi tìm những cái vùng như này, xong rồi bắt đầu mình mới check xem là có phải là mẫu hình như thế không, ở bên trái nó nhỏ, rồi là ở giữa nó có dâu không, hay là nó là cây nến gì đấy, hay là bên trái nó là một cây LC hay là gì. Nó rất là phức tạp và nó tốn thời gian của mình không cần như thế, cứ đơn giản, đơn giản là được, thế thôi.
Rồi, thế thì đấy là cung cầu. Còn cấu trúc thế này là ok rồi đúng không? Đúng rồi, đúng rồi. Rồi, Ok. ok, cấu trúc thì mình chỉ cần như vậy thôi chứ mình không cần quá quá là đi sâu vào cấu trúc đâu. Chỉ cần xác định được cấu trúc là được. Sau đó là mình cần thêm một cái nữa là ok, những cái mức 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 cao thấp nó mạnh hay yếu thế thôi là đủ cho cấu trúc. Ừ. Đó. Thì cao thấp mạnh yếu thì đấy như tên của nó thì mức cao là mức phá vỡ cấu trúc, còn mức yếu là mức không phá vỡ cấu trúc. Hoặc là nó phá giả, có nghĩa là nó fake bot đấy, nó phá bằng một cái dâu, hoặc là nó phá bằng một cái thân nhưng mà nó nhỏ quá, sau là nó Ừ. đảo về ngay ấy. Nghĩa là lực của nó yếu. Lực của yếu. Ví dụ như thế nào nhỉ, những cái phát phá yếu. Ờ, Đây, những cái phát phá yếu nó như thế này này, là phá yếu, rõ ràng là nó phá bằng thân thật, nhưng mà nó không có thể hiện nhiều lực nữa. Ví dụ như ở đây mà nó xả cho một cây đen nữa đi, một cây đen nữa đi thì ok, thì nó là mạnh. Nhưng mà đây thì Ừ. sao, mình thấy nó phá ok, phá cấu trúc xong là bắt đầu là rút một cái dâu rất là dài rồi đi lên. Đi lên thì kể cả ở trên đỉnh nó là một cái vùng cung mạnh đi chăng nữa thì nó cũng không giữ được. Đây rõ ràng là một cái gì, ở một cái vùng cung rất là mạnh, bằng cái việc là gì, ở một cái cây nến, một cái Thật. cây nến tranh giành, doji tranh giành chẳng hạn, sau đó một cây LC Immerlin rất là khủng bố. Ok, Ừ. tất cả anh em nhảy vào đây sell. Sell thì sao, chết. Chết vì sao, vì đây nó bot fake chứ không phải là bot thật, nó là bot fake. Đó. Ừ. Bot fake là một là phá bằng dâu, hai là phá bằng những cái nến nhỏ nhưng mà nó không đi tiếp nữa. Bình thường Ừ. nhá, nếu mà nó có một cái dâu này, nó để lại một cái dâu dài này, nó để lại một cái dâu này, thì để mà nó xác nhận cho cái việc là phá vỡ cấu trúc ấy, thì nó phải có một cái thân nến đóng qua cái dâu đấy. à, Ờ. Phải có một cái thân nến đóng qua cái dâu này thì mới được tính, chứ còn cái việc mà nó chọc xuống sâu như này thì không được tính đâu. Kể cả nó là một cái đen, kể cả nó đen đến đây nhưng mà nó không vượt qua cái dâu cũ này thì cũng không được. Ừ. Đó, thì đấy là cái cần cần phải xem xét. Cái cần Ok. phải xem xét những cái vần như này thì thực ra là hồi xưa hoặc là trong những cái video đã có ấy, thì nó nói qua nó không không kỹ về cái này. Với cả bây giờ Ừ. là bận quá không có thời gian, cũng không update được. Ok, đấy thì đấy là về cấu trúc bot đấy, đây là bot đấy, cách xác nhận bot và fake bot đấy. Ví dụ như này, đây, ok, nó cũng là một cái thân nến, sau đó nó để lại cho dâu một cái dâu đúng không. Đúng rồi. Rồi, nhưng mà để cây sau này, cây sau là một cây đen, thân nó đã phi qua rồi. Thân nó đã phi qua cái cây đen này rồi. Đấy, cái dâu trước ấy thì ok, đây sẽ là một cái vùng đẹp. Và mình có thể làm gì, sử dụng cái vùng cung trên này để làm gì, setup một cái lệnh sell xuống. Đấy. Ừ. Và khi mình setup thì ok, lệnh đã thành công rồi. Đã thành công rồi. Đấy thì đấy là cái việc giữa cái việc là lựa chọn bot như thế nào, chứ chưa cần nói đến là mình phải check liqui, mình phải check indu, hoặc là check một cái gì đấy. Mỗi cấu trúc không là mình đã có mấy câu chuyện nó khá là nhiều như thế rồi. Đấy. Đó, rồi thì ok, cao thấp mạnh yếu thì đấy như trước có nói, đã chia sẻ rồi, thì cái này nó không khó, nó chỉ liên quan đến cái việc là phá vỡ cấu trúc thôi, thằng nào phá vỡ cấu trúc của thằng nào. Ờ, ok, đấy, mình có mức cao ở đây, mức cao, mình có mức cao ở đây. Ok, mức cao này phá vỡ mức thấp trước đó thì ok, nó là mạnh, một mức cao mạnh, cao Ừ. mạnh. Rồi, mức thấp này nó có bay lên nó phá được cái mức cao trên này không, mức cao cũ ấy thì nó không phá được đúng không. Ok, nó Ừ. là một mức thấp yếu. Đấy, thế thôi. Đây thì sao, một mức cao rồi nó phá vỡ mức thấp thì ok, một mức cao mạnh. Cao mạnh. Ừ. Đó, thì mức mạnh, mạnh thì làm entry, ý là để tìm entry nhá chứ không phải là làm entry, tìm entry thì đúng hơn. Này nó tiếng Anh gọi là
Tìm Trong điểm vào ấy. trong hai đúng không, trong Đúng hai rồi, trong lâu gì đúng không? đúng rồi. À, Trong hai rồi là lao, trong lao. Wick lao Wick lao Trong quên. hai which lao. Đó, trong Wick ấy, trong Wick, trong mạnh Wick yếu, hai cao lao thấp. Nói chung là thuật ngữ thì nó nhiều lắm, nên là mình cứ hiểu là được chứ không, chả cần quan Ừ, trọng thuật ngữ đâu. đúng Đó. rồi. Còn mạnh tìm NG, còn yếu thì làm TB. Yếu làm TB, khi nào thì dùng yếu làm TB, khi nào thì dùng cái mức thấp này để làm TB, đúng không? Ừ. Khi mà nó không phá vỡ được cái mức trước đó. Ví dụ như ở đây, nó vòng lên, nó phản ứng nhưng mà nó không phá được, nha, và nó phản ứng đi Ừ. xuống, thì ví dụ như đây, ok, trên H thăng frame thì nó như này, còn Ừ. trong lao thăng frame là nó đã cho mình một cái pha CA rồi, một cái pha CA ô, ok, thì Tức nghĩa là cái nếu mà có cái cao mạnh như vậy thì mình dùng cái điểm cao mạnh đó là POI của mình đúng không, là cái nơi đúng rồi, entry của mình đúng không? đúng À, rồi, để ok. tìm NG nhá, để tìm NG chứ không nên cứ thấy mạnh là múc đặt đâu, đặt thì nó lại rơi Ok. vào trường hợp risk rồi. Ok. Đó, thì ví dụ như ở đây nó lên lên nó phản ứng xong bắt đầu là nó không phá được, mình không cần biết là nó mạnh hay không nhá, Ok. không cần biết là mạnh hay không nhá, thì ví dụ như nó đi vào POI xong là nó cho mình là ok một cái chóc đi, Chốc. sau đó là nó phản ứng đi xuống, ok, thì nếu mà mình đã bắt được cái lệnh này rồi thì mình sẽ hold lệnh đến cái mức thấp này, là mức cái đáy yếu này, Ừ. cái đáy yếu này sẽ làm cái TB của mình. Thì con này là con vàng, cũng có hôm trước cũng có một cái ảnh ở trên đó nói về cái chuyện là sử dụng mức cao thấp mạnh yếu để làm TB đấy. Cũng có rồi, có đăng trên nhóm á. Ok. Không biết giờ đâu. Ok, đâu rồi? Ủa, ủa anh đâu rồi, đây. Đấy thì nó là như vậy. Và có một cách nữa để có thể là check được, ý là nó cũng giống như bot đấy, nó giống như bot, đó là mình sẽ xem nó là nó có phải là một cái yếu hay không. Ừ. Thì cái này thì thường mình sẽ nhìn ở khung lớn thôi, khung lớn thì nó sẽ hay hơn, ví dụ như khung D hoặc là khung H4. Thì ví dụ như ok nó đang sập rất là mạnh, nó đang giảm, ý là cái lực của nó khá là mạnh, xong tự nhiên này mình thấy cái lực nó yếu đi. Đây ví dụ như đây, mình thấy ở đây nó bot này, xong rồi nó giảm khá là sâu, nó giảm khoảng đây, nó giảm khoảng 2%, 2,4%, nhưng mà đến đây thì sao, nó cũng là bot nhá, Ừ. đây là trong trường hợp nó vẫn là bot nhá, nhưng mà sao nó giảm rất là ít, nó giảm chỉ có 1,3% thôi. Bình thường nó đang giảm rất là dài, nhưng mà tự Ok. nhiên nó lại giảm, nó chỉ có một đoạn thôi, nó giảm một đoạn thôi, thì chứng tỏ là gì, ở nó yếu. Nó yếu thì phần trăm lớn là cái tăng thẳng đỉnh của nó sẽ là một cái liquid, sẽ là thanh khoản, và Ừ. mình lên sử dụng những cái vùng cao này để làm NG hơn thì nó sẽ hay hơn. Ok. Đó, đấy thì đấy là cắt tóc mạnh yếu. Mình chỉ cần như vậy thôi, không cần quá là kỹ càng đâu, check trước cũng được, check trước để xem nó có phải là một cái mức mạnh hay không cũng được, bằng cái Ừ. việc là mình xem là nó có cho chóc hay không. Chóc trước, ví dụ như đây mình thử đoạn này. Ờ, ok, mình thử đoạn này, đây là cái đáy cũ mà mình cần nó phá cái này, nhưng mà mình đang thấy nó phản ứng rồi, thì mình sẽ xem là ok, đây có thể là một cái mức mạnh hay không, vì là nó đang giảm mà, ở trên này O- nó đang công thức giảm mà, thì mình ok. check là nó có phải là một cái mức cao mạnh sớm hay không, bằng cái việc là gì, mình sẽ xem nó có tạo ra chóc hay không, chóc ở chính khung của nó nhá, chính cái khung của Ừ. nó. Thì ở đây mình thấy là gì, ok, quét thanh khoản này, đồng ý không, quét thanh khoản xong là nó cho mình chóc luôn, mình sẽ đợi xem nó có cho chóc không. Ví dụ như ok, đến đây
Ờ, chạy nhanh thế. Ok, đến đây, đến đây là bắt đầu là nó cho mình chóc rồi, nó cho mình chóc rồi thì ok, mình sẽ vơ ngay cái thành vơ ngay cái đỉnh này, vơ ngay cái đỉnh này là gì đi, ok, một cái vùng mạnh của mình. Vơ ngay là một cái vùng mạnh của mình, chưa cần biết là nó có chóc hay không nhá. Ừ. Đấy thì cái này thì nó cũng gọi là xác suất thôi, ý là một cái mẹo để mình check trước, nếu mà mình muốn check trước thì mình check thôi, còn tất nhiên là mình phải đợi nó bot rồi thì mình sẽ an tâm hơn là cái việc là cứ nhìn trước như này. Đấy, vì là những Ok. cái vùng này mình vào lệnh khi mà nó có bot mà, chứ không vào lệnh ngay từ khi mà có chóc. Đó thì cái này là chỉ một cái kiểu là kiểu sao ta, kiểu kiểu nếu mà muốn check sớm thì check thôi, thực ra là cứ đợi chóc trước cho an toàn, đợi bot xong, đợi bot xong thì bắt đầu mình đi check lại nó sẽ an tâm hơn. Đó thì để mà đây để mà check trước đúng không, ok, đấy thì ok mình sẽ đợi xem có chóc hay không. Ok, có chóc thì nó sẽ là một cái vùng mạnh, kể cả trường hợp mà nó đã bot rồi nha, bot rồi mình quay lại mình check cũng được, đó là mình check xem là cái vùng đấy nó có an toàn để cho mình sell hay không ấy. Ví dụ như đây một vùng, đây một vùng, ok, Ừ. vì là có rất là nhiều POI kể cả nó đẹp nó vẫn hỏng bình thường nhé, kể cả nó À. là một cái đỉnh một cái mức cao mạnh nó vẫn thủng bình thường, nên là mình muốn an tâm hơn thì mình check để xem là ok cái đỉnh đấy nó có cho chóc hay không. Ừ. Đó. Đây, rồi. Đấy. Đấy, ví dụ như đây ok nó lên này nó sập mạnh cũng mạnh này, mà sell ra chết ngoài mắt đây. Vì Ừ. sao, vì nó không cho mình chóc. Ví dụ như đây đi mình check cái nhỏ đi, ok, quét thanh khoản này xuống đây cho chóc này, đấy thì khi mình sell ở đây đi, ok không, ok hơn rất là nhiều. Đấy, vấn đề là như vậy. Đó. Nhưng mà cái mình hỏi xíu coi, nếu mà cái thanh khoản nó nằm ở đằng đằng trước á, trước khi chóc á, thì À, nó yên tâm hơn hả? trước khi Đó, cái đó là đúng đúng rồi, rồi đó, đúng cái đó rồi, là thanh khoản đó. tất nhiên Ờ, còn nếu trước ví dụ nó không không tạo thanh khoản ở đằng trước, trước đó thì sao đó, ví dụ như cái thanh khoản nó không có thì sao? thì nó sẽ rủi ro hơn, sẽ Ờ, risk hơn. có nghĩa là trước khi mà mình xe đúng không, là mình phải xem đằng trước coi là nó đã quét thanh khoản chưa đúng không? Kể cả mình có risk đi chăng nữa thì mình cũng nên check cái này, đó là trước cái POI ấy nó có thanh khoản hay không. Ờ, Trong thanh cái khoản là bài những cái mức bằng nhau đúng không? không cần thanh khoản nó có nhiều, kể cả thanh khoản theo chen, có thể Ờ. là thanh khoản là những cái mức cao bằng nhau, hoặc Ừ. là gì ở những cái bot fake như này. Có là nó cái mức cao trước đó ấy, nó bị một cái dâu quét qua. Ờ. Chứ còn thanh khoản thì kể cả chen nó cũng là thanh khoản mà, với PA thì đây là một cái chen buy rất là đẹp, nhưng mà Ừ. với SMC thì đây sẽ là một cái thanh khoản rất là lớn và sẽ không buy tại đây, không buy tại những cái khu vực này, Ok. không bao giờ buy tại những khu vực này, mà sẽ đợi là gì, đợi nó xuyên xuống, đợi nó xuyên xuống. Ví dụ như đây, ok, bình thường thì mình sẽ đợi ở đây để mình nhảy vào, nhưng mà không, mình sẽ đợi nó xuyên xuống như này để nó tiếp cận đến cái POI này chẳng hạn, rồi mình mới mua cơ. Đấy, nó khác nhau ở cái điểm như vậy. Ok. Đấy thì mình sẽ đợi đợi nó có quét hay không. Ừ. Khi nó bot rồi thì lại tiếp tục khi mà nó vòng lên chẳng hạn thì mình sẽ đợi để xem nó có thể hiện chóc hay không. Đấy thì cứ Ừ. liên tục như vậy thôi. Ừ. Đến đây Ok. thì kể cả nó bay lên đi, nó xuống xong mà nó cho mình một cái chốc tăng đi. Đấy, thì bây giờ là gì, có thể nó đang đảo chen rồi. Đấy, ví dụ đây là một cái POI ở HTML này, à, đến đây thì bot này. Đấy, đến đây thì Bot. bot tiếp này. Đấy, đến đây thì bắt đầu mình thấy là nó chạm vào POI, chạm vào HTML. Đấy, nó chạm vào POI nó HTML và bật lên thì xong là nó cho mình bot này. Đấy, thì đây có DQ này, có chóc này, bắt đầu là nó vọt lên. Đấy, vọt tăng lên thì bắt đầu là có thể nó sẽ đảo chen. Là Đấy, có thể thôi đúng không, chứ chưa chắc chắn đúng đúng rồi, vì là bot một lần mà, bot hai không? lần thì Ừ. nó sẽ cao hơn, còn bot một lần thì nó cũng không uy tín cho lắm.
nhưng mà đây là nó có sự hỗ trợ của H5 phim rồi. Có sự hỗ trợ của H5 phim, bây giờ một cái vùng cầu mạnh từ từ hồi xưa rồi. Đấy thì ok, mình cứ thuận thuận đà để mình múc thôi. Ok. Ok, đấy thì đấy là về cấu trúc. Ờ, ừ. Rồi, chen thay đổi thì tất nhiên là mình cứ đợi 2 lần BOS cho nó an toàn. 2 lần bot, 2 lần bot, 2 lần bot cho an toàn. 2 lần bot, có nghĩa là ok nó đang giảm, xong rồi nó chạm vào POI, xong rồi nó bật lên. Thì bật lên thì nó chóc 1 lần đấy, thì an toàn hơn là mình đợi cái này. Ví dụ như đây là cái POI H5V này, nó đang giảm này, thì đến đây là nó chóc này, đến đây thì nó bot cái đỉnh mới này. Đấy. Khi nó bot cái đỉnh mới rồi đây, đấy, khi nó bot cái đỉnh mới rồi và nó xác nhận đáy rồi thì bây giờ thì cái chen tăng của mình nó sẽ ok hơn, nó sẽ ok hơn rất là nhiều so với cái Ừ. việc là một cái chóc. Ví dụ như một cái chóc, à ố sao không trở lại được ta. Ok, ví dụ nó mới một cái chóc thôi thì có thể nó chỉ là cái pha quét thanh khoản thôi, vì là trong cấu trúc lúc nãy có nói đó là gì, để mà một cái đáy được xác nhận thì nó cần quét cái mức cao gần nhất đúng không. Đúng. Thì ví dụ như đây là mức cao gần nhất thì vớ vẩn cái chóc đấy nó chỉ là cái mức quét để xác nhận đáy thôi, rồi nó lại chạm vào cái POI trên này rồi nó lại đâm xuống. à à Đó, nên là cái việc mà chóc 1 lần nó khá là nguy hiểm đấy, nên là mình cứ đợi 2 lần thì nó sẽ an toàn hơn cho cái việc là Ừ. đánh đảo chen. Ừ. Nhưng mà nói chung là chót nó còn phải kết hợp là nếu như mà nó nằm ở vùng cung hay là vùng cầu của của những cái time frame lớn thì cái xác suất nó đảo chiều nó sẽ cao hơn, là thay vì tự nhiên nó chót nhưng mà nó lại không có cung hay cầu ở những cái time frame lớn, đúng không? Thì nó cũng có thể là một cái giống như là xác nhận đó là một cái đáy hay là một cái đỉnh, Đúng không, đúng không? Ờ. đúng không, cái chóc nhá, nhiều người thì đang bị nhầm lẫn với cái việc là ở giá nó đang đang tạo đáy xong tự nhiên nó vọt lại nó quét đỉnh thì ờ, tính nó là chóc, nhưng mà không phải. Ừ. Nhắc đi nhắc lại rất là nhiều lần rồi, chóc chỉ khi nào nó phản ứng với một cái POI ở HTP rồi Ừ. nó cho mình cái sự phá vỡ cấu trúc như thế thì nó mới được tính Ừ. là chóc. Được. Còn nhiều người bây giờ đang lạm dụng những cái indie, vì là indie SMC bây giờ rất là nhiều đấy, thì bây giờ nó cứ vẽ theo cái logic của mình thôi, đó là gì, cái mức đáy cuối cùng bị quét thì ghi đó là chóc, nên là nhiều người cứ nhìn vào đấy cứ thấy chóc là bắt đầu là vả sell và buy, cuối cùng là Ừ. sao chết, vì nó chả có cái POI nào nó đỡ cho cái việc nó hỗ trợ cho cái việc là chóc cả. Đó, nên là muốn dùng indie thì phải hiểu được cái vấn đề đã, chứ còn Ừ. bây giờ cứ thích ăn sẵn, không thích phân tích, cứ chèn một cái chỉ báo vào xong bắt đầu là đánh theo thì sớm muộn cũng chỉ còn cái nịt thôi. Ok, đấy thì cấu trúc nó là như vậy, thì mình chỉ cần như vậy thôi. Và để mà ờ, ý là để cái cách để mình xác nhận được một cái cấu trúc nó thay đổi hay chưa ấy, thì đấy như vừa nãy mới nói xong đó là gì, mình cần đợi 2 lần bot đúng không. à, Ừ. Nếu mà đợi 2 lần bot nó khó quá, hoặc là nó, vì là mỗi người sẽ hiểu một một ý nhá, có Ok. người sẽ hiểu theo cách này, có người sẽ hiểu theo cách kia nhá, nhưng mà ấy, chốt lại này, nếu mà không thích 2 lần, không thích 2 lần bot thì mình sẽ có ở đây là gì, mình sẽ có là ví dụ đang tăng sang giảm, đang tăng sang giảm thì mình Ừ. cần đợi, cần đợi đáy của đỉnh thấp mới bị phá vỡ. Cái này thực ra là nếu mà ai mà chưa tiếp cận được thì có thể nó sẽ hơi hơi bị quay cuồng trong đầu, đó là gì, tại sao lại cần đợi đáy của đỉnh thấp hơn bị phá vỡ.
cần đáy của đỉnh mới bị phá vỡ. Đấy, thì nó như vậy nó sẽ là như thế này, ví dụ đang tăng này. Giống, nó có phải là nó giống cái con vàng cách đây mấy hôm đúng không, hôm thứ sáu đúng không, là nó phá vỡ từ cấu trúc từ tăng sang giảm đúng không? Tăng giảm vàng à? Đó đó cái này nè đúng không, nó phá đúng không, có giống không? Đúng rồi, đó là gì, đây là mình đang gọi là đây, ví dụ đây là một cái đỉnh đi, Ok. thì mức thấp gây ra đỉnh đấy là đâu, thì là đây. Thì bao giờ cái mức thấp này bị phá vỡ à thì nó mới bắt đầu cho mình biết được là ok, chắc là con vàng nó sẽ giảm đấy. Thì nó có thể là gì, quay về cái PY trên này nó giờ nó sập, hoặc có thể là gì, nó sẽ phản ứng với cái vùng CP ở đây rồi nó sập ha. Ờ, Đấy, đấy thì đoạn này đáy của đỉnh thấp mới bị phá vỡ, ok, ừ, nó đang tăng lên, xong là nó cho mình một cái mức thấp đấy, ok chưa. ok. Đây, đó, thì đây là đỉnh. Ồ, đây là đỉnh, đây là đáy, thì mình cần đợi cái gì, đợi đáy, ok, ok, đợi đáy này bị phá vỡ, bị bót. Đó, thì lúc này mình sẽ tìm kiếm những cái lệnh sell ở đây nó sẽ hay hơn, nó sẽ hay hơn. Đó, rồi, đấy thì những cái trường hợp khác nó vẫn tương tự đấy, kể cả nó có tạo ra một cái chóc ngay đi chăng nữa nó cũng như vậy thôi, chóc ngay đi chăng nữa. Ví dụ như sao ta, đây, ví dụ như nó không phải là nó bật lên như thế này mà nó chóc luôn, nó phi xuống nó chóc luôn. Ok. Đó, nó phi nó chóc luôn, xong bắt đầu là nó vòng lên nó tạo cho mình là một cái đỉnh thấp. Đó, thì đấy như lúc nãy có nói đấy, đó là gì, chóc lần một chưa chắc nó đã là thay đổi cấu trúc, nên là gì, mình cần đợi cái đáy mới của cái chóc này Bot là bot thật. và nó phá qua, Ừ, thì lúc này mình sẽ sell tại đây nó sẽ an toàn hơn là sell tại cái chóc này. Đấy, ừ, tại sao mà mình vào lệnh với chóc mà lại hay bị chết, thì đấy, lý do đấy, lý do là cái này này, thì do mình mình muốn bắt sớm thì mình nhảy vào thôi, thì mình chấp ờ, nhận với cái việc là có thể SL thôi chứ chả có cái gì phải lăn tăn cả, đánh mà sợ SL thì đánh làm cái gì. Đấy, rồi là những cái trường hợp mà hai đỉnh hoặc là ba đỉnh tương tự không khác nhau về cái gì cả. Hai đỉnh ba đỉnh, ok. Ờ, sao ta, ừ, hai đỉnh, rồi, đến đây, ok, mình nhiều người sẽ gọi đây là chóc, ok, đồng ý là chóc thật, nhưng mà nó đã có cái đỉnh thấp hơn chưa, chưa hề. ừ, Đó, thì mình cần phải đợi nó có một cái đỉnh thấp hơn, rồi là cái đáy gây ra cái đỉnh thấp hơn đấy bị phá vỡ. Đấy, thì bây giờ sell ở đây nó sẽ ok hơn. Rồi là ba đỉnh thì tương tự, rồi là vai đầu vai cũng thế, đánh theo PA thì mình sẽ có một cái vai đầu vai, vai đầu vai, vai đầu vai thế này đúng rồi. ok. Rồi neck, đường cổ, đường Đấy, viền cổ. đây, Đó bình đúng rồi. thường thì mình thấy là gì, nó phá cái vỡ lách cực này là mình nhảy vào đây mình đánh breakout rồi, mình Ừ, FOMO theo rồi. Đấy, thì với cái cấu trúc của mình thì ok, đây là một cái đỉnh thấp này, đây là ừ, đáy gây ra đỉnh thấp này, đến đây thì nó bot này. Đấy, thì bây giờ là mình mới nhảy vào đây mình sell cơ, chứ mình không FOMO ở đây, không FOMO ờ, tại khi khi mà nó phá cái đường lách cực bay này, cái đường lách cực này. ok. Đó, đấy thì đấy là từ tăng sang giảm, từ giảm sang tăng thì ngược lại, chứ chả có cái gì cả. Tiền thể nói cho mình cái mà cái vùng flip zone ấy, từ D D to S đúng không? Ờ, Nó cũng nằm trong cái tiền, nó cũng nằm trong cái này luôn đúng không? ờ, cái đấy thì về cung cầu, Cung cầu hả? flip nó khác nhá, flip zone là khác, và ví dụ như DS, ờ, ờ,
DS flip và SD flip nó khác nhau hoàn Ừ. toàn chứ không phải là một một loại đâu. À, đúng rồi, là Ờ, demand to supply đúng không? đúng Rồi rồi, kia là supply to demand. những cái Ừ. DS ấy đó là nó đảo vùng với nhau, tức là Ừ. cái thằng A phá thằng B Ừ. hoặc là thằng B phá thằng A, còn cái flip Ừ. là từ A sang B, nó khác nhau nha, ý nghĩa nó khác Ờ, nhau nha. ờ. Thí Ờ, dụ đây như là nó chịu trong một cái xu hướng tăng đi, thì nó hồi về cái vùng gọi là cái vùng đáy, sau đó nó bật lên một chút xíu thôi là nó phá, thì cái đó nó gọi là gì, flip à, hay là gọi là D2S ta? đây Ờ, đây sẽ là một cái flip, flip. tức là đang từ một cái cung sang cầu luôn Ừ. tại À, một cung khu thành vực, công. tại một cái POI, Rồi. thì đây là một cái flip, flip không nhá. Ừ. À, còn cái SD flip là như nào? SD flip đó là supply to demand, từ một thằng cầu Ờ, xong là bị mất quyền chuyển sang cung. ờ, À, thì đang là một thằng cầu ok. đang là cầu tăng, ok, đang cầu tăng, đang cầu tăng, sau đó là gì, nó S SD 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 là từ SD, từ cung sang Supply to cầu. demand. Ờ, Cung thành công. từ cầu sang cung, cầu sang cung, thì đấy, đây có nghĩa là gì. Nó đang trong một cái chân tăng, nó đang trong một cái chân tăng, ok chưa, thì nó sẽ để lại một cái vùng cầu cuối cùng này, Ừ, thì đúng đúng ý ra ấy, là nó phải tăng lên nó phá tiếp tục, ý là nó mót tiếp tục ấy, đúng rồi. nhưng mà đây thì không, nó không lên nó phá được mà nó sẽ, nó dừng lại, nó không thể phá được cái đỉnh cuối cùng này, và sau đó là một cái lực rất là mạnh xuyên xuống phá cái thằng cầu luôn, và Ừ, khi phá thằng cầu nó sẽ để lại cho mình là một cái thằng cung, nó sẽ để lại cho mình là một cái vùng cung. Đấy thì cung ok. này là gì, gây ra lực phá thằng cầu đối diện, thì đây Ừ, người ta mới gọi là SD flip. ừ. Đó, nó vẫn là lật nhưng mà không phải lật đảo vai trò ở một vùng mà đây là hai vùng tách biệt. Cái đây là Đó, SD flip luôn hả Tiến, ờ, hay là DS? SD hả? nhỉ, cái này hơi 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 lú rồi đấy. Ờ, Ok, thôi kệ đi, cứ gọi là DS hay DS flip gì đó đi. Ừ. ý là ý nghĩa của nó là như vậy. Ok. Ý nghĩa nó là như vậy. SD SD à ừ SD SD flip nó là mà đang đang là cung, đang là cung điều khiển, cung control, xong là bị phá, đấy, chuyển sang cầu, đấy, chuyển sang cầu, đấy, cái này thì sẽ là DS flip, cái này sẽ là Ừ. DS flip. Ừ. Ừ. DS cứ là D nó cắm quyền đấy, ở cái thằng demand nó chiếm quyền đấy. Ừ. Đó, thì nó là như thế, còn SD Ok. này là ngược lại, đó là Rồi. đang từ một cái cung xong là sang cầu, Ừ. đấy cho nó đồng bộ, đấy Ừ. đang lên này xuống này, phản ứng không được, bắt đầu bật lên, đấy thì đây sẽ là một cái SD flip, này là DS flip. Đó, thì đấy là cái khái niệm giữa flip và SD DS, nó là như vậy. Ừ. Đó. Cho mình hỏi một xíu là ví dụ như là cái tình huống mà nó chưa tới cái vùng demand cuối cùng đi, Ừ. mà nó tạo một cái cấu trúc con, sau đó nó phá qua cái vùng cầu đấy á, thì ví dụ như là khi mà nó hồi về thì nó sẽ hồi về cái vùng nào để mình canh sell xuống nhỉ, là vẫn là vùng extreme á hả? một Tại vì mình thấy nó có nhiều cái tình huống lắm. một vùng cung đúng không, Đúng rồi. ok, một vùng cung. Ban đầu là nó lên này,
đúng rồi, lên, xong rồi nó đi xuống đúng không? đúng rồi, Đi xuống, mình có một vùng cầu, giá nó không chạm vùng cầu đúng không? đúng Nó rồi, không nếu nó chạm không vùng chậm cầu và nó đi lên đúng không? đi lên, đúng rồi. Ok, múc luôn, limit luôn, À, limit luôn, limit luôn, và TB tại cái thằng cầu thôi. ừ, TB tại thằng cầu nó chưa phản ứng mà. ừ, Đấy thì TB tại đây, L ở à, đây. Đó, à, cái này trường hợp nhá, ví dụ như ờ, nếu mà nó chạm vào vòng cầu cơ, ừ. nó chạm Thì chưa, thì ở đây mình sẽ không được limit mà mình phải đợi CE, bắt buộc phải đợi CE. ok, Còn trường hợp mà nó xuyên qua ok, thì ok limit được, hoặc là nó chưa chạm tới thì ok mình limit được. ừ. Đó. Không, ý mình người này, bây giờ tiến bỏ cái vùng cầu ở dưới đi. Đó, bây giờ mình xét cái cấu trúc mà uptrend á, cái cấu trúc mà tăng á bên tay trái á. Đó Ờ, mình đó, đúng không, đi lên trên đúng không, bây giờ nó phá đúng không, nó phá cái vùng cầu ở trên á của cái xu hướng tăng á. Đó, nó phá cái vùng đó đúng không. à, Rồi sau đó là nó lại phá tiếp. Thì bây giờ thí dụ như bây giờ khi mà giá nó hồi về thì mình sẽ chọn cái vùng nào mình canh sell được. kênh sell mình được. Ờ, mình bây giờ mình chờ nó về vùng extreme hay là mình chờ nó về cái vùng mới, nó mới bot. về những cái vùng premium, à, À, nói chung là trong cung cầu ấy, thì mình cần phải quan tâm là gì, nó có chạm vào cái thằng đối diện hay không. Chứ ừ, còn cái trường hợp mà tự nhiên nó đi về ấy, tự nhiên đi về vì cái này nó chỉ là cấu trúc con thôi, ừ, chứ không phải là một cái trong một cái swing được. ừ, Đó, nên là nếu mà để mà lựa chọn giữa là đây là vùng đây là vùng một, còn đây là vùng 2 đúng không? ừ, Ý là như thế ok, đúng không? đúng rồi, Đây là vùng 3 đúng không? Thế thì mình sẽ ừ, sử dụng làm gì ở cái premium discount, mình đo cái TR ra, ví dụ như đây, ok, mình check đây là một cái chân giảm, mình check đây là một cái giảm đúng không? Đó, ok, thì mình sẽ sử dụng, mình đo ra, để xem là gì, cái vùng premium ở đâu và vùng discount ở đâu. à, Thì tất nhiên là gì, mình sell thì bao giờ mình cũng muốn sell cao rồi, thì tất nhiên là sell ở từ 0.5 hất lên thì đây sẽ là cái vùng sell của mình. Thì mình sẽ đi tìm trong cái khu vực này có những cái thằng POI nào, sẽ có những cái thằng POI nào thì sẽ ưu tiên cho việc sell. Còn những cái vùng mà dưới vùng 0.5 này thì mình sẽ loại bỏ, không sell. ờ, Không sell, nói chung là từ 0.5 hất lên, hoặc là nếu mà POI ấy nó nằm ở vùng 0.79 hoặc là 0.705 này thì ok hơn. Chứ còn loanh quanh khu 0.5 này thì cũng không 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 tin tưởng mấy đâu. ok, Thì là 50% là cái khu nó nó không rõ ràng, mà kiểu là cái khu đánh nhau ấy, nó không không phân thắng bại ấy. Nên là sell thì ok, có thể là kèo này kèo A ăn đấy, đến lúc kèo B kèo C chết thì nó cũng không đáng. ok, Đó thì đấy, đấy là bây giờ đây thì áp dụng cho cái việc là trong một cái TR nó quá là nhiều POI thì mình lựa chọn cái gì đấy. Đó thì đầu tiên là ừ, mình cứ đo ra vị trí, sau đó thì mình sẽ đi check POI sau. à, ok, Rồi, cấu trúc, ừ, à, đấy thì cấu trúc nó có như vậy, à, chứ không cần quá là nhiều đâu. ok, Chỉ cần quan tâm xác nhận rồi là quan tâm mức mạnh mức yếu là được rồi. Đó, còn những cái nhỏ nhỏ ví dụ như ờ, mấy cái imbalance các thứ thì không cần nói nhá, cái đấy thì chắc ừ, là cái đấy nó đơn không giản rồi. không có cái gì đó đặc biệt quá. Ok, rồi thì đây là cấu trúc và parameter discount. Rồi xem nào, liquid. Ok, liquid trước đi rồi đi đến mấy cái POI sau. Liquid ấy, đó thì mà với với cái gì nhỉ, với Bryson với PA thì nó là một những cái mô hình buy sell đẹp, nhưng mà với cái SMC này thì
nó là thanh khoản và mình sẽ không ưu tiên sử dụng những cái vùng như thế. Thì có thể là cái này nó sẽ đối lập rất là nhiều, như là nó phản bác lại cái PA ấy. Ừ. Thì thanh khoản thì đấy, như trước giờ vẫn nói rồi, thì thị trường nó chạy được là nhờ thanh khoản. Mà nếu mà không không có thanh khoản ấy thì nó được tạo ra thì tất nhiên là chỉ có những bọn nhiều tiền, những bọn quỹ phòng hộ hay là những ngân hàng lớn, những ngân hàng trung ương nó mới tạo được ra thôi. Thế mà mình thì chỉ là hạt cát trên sa mạc, không thay đổi được một pip nào đâu, nên là ừ, khó lắm. Đó thì xem nào. Ờ, thanh khoản thì ờ, nó được xem nào, nó được hình thành dựa trên những cái người những người bán lẻ hay là những người chơi nhỏ lẻ như mình ấy. Thì hầu hết những cái người mới như mình, những người mà mới tham gia vào thị trường này thì bao giờ cũng đi tìm những cái phương pháp dễ, ví dụ như hỗ trợ kháng cự, mô hình, rồi là indie indie. Đấy thì cái đấy, một cái phương pháp dễ tiếp cận như thế thì nó mới dễ xây dựng thanh khoản được. Đó. Đấy thì thanh khoản nhìn nghe thì có thể là nó hơi nó hơi phức tạp, nhưng mà đấy, hiểu đơn giản là gì, thanh khoản nó là một cái khu vực lệnh cắt lỗ của mình, cái khu vực đặt SL của mình, và những cái lệnh chờ ở đây thì có lệnh limit, có lệnh stop. Đó thì hầu như về định nghĩa thì nó là những cái lệnh cắt lỗ và lệnh chờ, nhưng mà không phải là tất cả mọi khu vực nó đều bị quét. Đó có nghĩa là mình sẽ bị quét hay không là nó dựa vào cái việc là những cái nhà tạo lập thanh khoản ấy, hoặc là những cái ngân hàng lớn ấy, họ nhắm mục tiêu ở đâu. Nó nhắm mục tiêu ở đâu, ví dụ như TB nó đặt ở đâu ấy, ví dụ đặt mà ngắn thì SL của mình sẽ không dính, mà nó mong muốn TB dài hơn thì SL của mình là sẽ bị dính, điều đấy là điều chắc chắn rồi. Đó thì các khu vực phổ biến mà mình hay đặt SL đó là gì? Ờm, Đó là đặt SL ở tại những khu vực ví dụ như hỗ trợ kháng cự, rồi là những cái đỉnh đôi, đáy đôi, hoặc là đỉnh ba, đáy ba. Đấy thì một cái phương pháp phổ biến như PA rất là nhiều sử dụng. Thì với một cái mô hình ha, với một cái mô hình như thế nào. Ờ, Đây, ví dụ như mình đang có một cái trend. Đấy thì ví dụ như một cái trend như này, thì tất nhiên PA sẽ nhảy vào cái đầu trend này để làm gì? Để sell, đúng không? Thì công việc của cái đó là gì? Quét, bằng cái việc là dướn cái râu lên để quét. Quét xong bắt đầu mới chạy. Thì đấy, câu chuyện là gì? SL xong với TB. Đấy thì đây là gì? Những cái khu vực liquid nó tồn tại rất là nhiều, và những cái nhà tạo lập thị trường họ sẽ nhắm tới những khu vực này để mà quét hết đi, để mà thu thập thanh khoản. Đó, đấy thì nó sẽ ngược với PA như vậy. PA thì dùng cái đường chen này để làm gì? Để giao dịch. Nhưng mà với LMC thì không. Ta sẽ đợi nó phá, đợi nó quét lên rồi vào xem xe xem có không để múc. Còn không thì gì? Đợi xem là cái POI này quá khứ nó có tương lai nó có hồi về không. Đó, đấy thì ví dụ như đây, đoạn này mình thấy là nó quét lên, thì mình sẽ về những khung bé hơn để mình đợi CE xem nó có cho mình CE hay không. Ok, đến đây thì nó vừa quét thì bắt đầu là mình sẽ check. Sẽ check ví dụ như M15 thì mình sẽ check là gì? Ok, ở đây nó cho mình quét thanh khoản, nhưng mà ở đây nó quét thì nó chỉ được khoảng một giá thôi, thì nó cũng hơi rủi ro. Thì cứ thử nhá. Ok, ví dụ đây nó quét thanh khoản này, đến đây nó cho mình chóc này, xong bắt đầu là mình sẽ tìm một cái POI nào đó ở đây. M15 không có thì mình sẽ về M5 xem có không. Thì mình thấy là gì? Ok, một cái vùng cung ở trên này.
Đấy thì mình ok, bắt đầu thì mình sẽ có một vùng như này, setup để xem là gì, mình sẽ có cái lệnh sell hay không, mình có khớp được cái lệnh sell này hay không. Ok, đến đây thì sao? Ok, không có sell thì đây là đáy mới này, mình sẽ đợi, nếu mà nó không khớp thì mình sẽ đợi là cái đáy này nó có bị phá hay không. Phá thì mình đánh theo cái kiểu là theo trend thôi. Ok, phá phá thì ok, đâu là cái mức swing của mình, mức swing của mình ở đây. Đó, mình sẽ có hai khu vực như vậy để check. Rồi giá nó lại đâm tiếp đúng không, và cái vùng của mình thì vẫn còn nguyên và nó chưa lên tới. Đó rồi, đấy thì đấy là cái câu chuyện là gì, khi mình thấy nó quét SL thì mình đã, một là mình đã về khung nhỏ hơn để mình CE. Còn nếu mà ai mà chơi theo cái kiểu mạo hiểm ấy thì có nghĩa là gì, khi mà nhìn thấy một cái khu vực nó quét thanh khoản như vậy rồi là bắt đầu là gì, bắt đầu là nhảy vào FOMO, bắt đầu là sell FOMO. Nhưng mà thực ra là em không khuyên ai FOMO trong những cái khu vực như này cả, mặc dù là có thể kéo nó ăn đấy, có thể nó ăn đấy nhưng mà cũng không lên. Vì sao? Nó không bền, ăn được nhưng mà nó không bền. à, ok, đấy nó không bền. Đây là những cái khu vực của PA làm Menji thì với SMC nó là thanh khoản sẽ không sử dụng. Đó thì thanh khoản đấy, đỉnh đôi, đáy đôi, rồi là gì, trendline, đó là gì, những cái chỗ thanh khoản nó có nhiều nhất, hoặc là gì, những cái đoạn tích lũy, những cái đoạn tích lũy trong một cái kênh chẳng hạn, tích lũy trong một cái kênh chẳng hạn. Đấy thì đây là gì, ở những cái khu vực mà nó nhiều thanh khoản nhất, và nó mong muốn là gì, mong muốn là quét những cái mức này. Đấy, ok, ví dụ như mình sell ở đây nhưng mà giá nó lại xuyên lên cơ rồi nó mới xuống cơ, hoặc là trendline ở đây thì mình buy, mình buy tại trend TB dưới trend một tí, TB đỉnh cũ SL dưới trend một tí, nhưng mà sao, nó xuyên xuống, nó xuyên SL của mình luôn để nó tiếp cận cái PY dưới này cơ. Rồi cái đường ở cái tích lũy này thì một là nó dướn lên trên, hai là nó dướn xuống dưới. Có nhiều trường hợp là nó dướn cả hai phát luôn, cả hai đầu luôn. Dướn Ừ. xuống hoặc dướn lên, hay còn không thì chỉ dướn một bên thôi. Đó nên là mình cứ tìm những khu vực này để mình né nó ra đã, chưa cần biết là có tìm được hay không, nhưng mà cứ né nó ra đã thì nó sẽ an toàn hơn. Đó thì thanh khoản nó như vậy. Và tất nhiên là với Ramsey ấy thì mình cần nó đợi, cần đợi nó quét thanh khoản sau đó mình mới vào lệnh, chứ mình không vào lệnh ngay. Ok. Đó có nghĩa là xem nào, mình có một cái mức hai đỉnh, ok thì mình sẽ đợi nó quét, mình sẽ đợi nó quét, ví dụ nó quét lên trên, thường ví dụ như EVH nó sẽ quét lên trên, và mình sẽ đợi tiếp nó sập, nó phá vỡ cấu trúc. Đấy, khi nó phá vỡ cấu trúc thì bắt đầu đến đây mình mới đợi sell cơ. Chen cũng thế, đây là mình sẽ đợi cái chen nó bị gãy và nó tiếp cận đến những cái vùng POI này, có thể là POI này hoặc là POI dưới này, hoặc là ở kênh này thì nó có thể là gì, quét lên, quét lên xong là nó bot xuống, thì đây sẽ là cái khu vực để mình có lệnh cơ. Đấy chứ không phải là vào lệnh ở những cái đường hỗ trợ kháng cự này đâu. Ừ. Đó thì thanh khoản, thanh khoản thì đấy, đây là những cái dạng phổ biến rồi. Mình có thêm một ý nữa, ở đó là thanh khoản bên trong và thanh khoản bên ngoài cấu trúc. Thanh khoản bên trong cấu trúc, bên trong cấu trúc thì nó đơn giản là gì, tất cả những cái cấu trúc con, tất cả
cấu trúc con trong TR thì đều có thể trở thành thanh quản. Đó có nghĩa là gì? Khi cấu trúc đang ở trong một cái H5 thì cái cấu trúc nhỏ hơn ở bên trong nó sẽ là thanh khoản. Ví dụ mình có một cái cấu trúc H4 nó như thế này, thì đây sẽ là một cái TR của H4 đúng không? Một cái TR của H4 thì ờ, ờ, sao ta nào nhỉ? Ờ, thì những cái cấu trúc con này, ví dụ đây là H1 hoặc là M15 đi, M15, thì những cái mức cấu trúc bên trong này nó sẽ dễ trở thành thanh khoản. Thì để làm sao để check được cái nào sẽ trở thành thanh khoản, ví dụ mình có rất là nhiều những cái vùng ở đây, ở đây, Ừ. ở đây, ở đây đó, Là áp dụng premium discount hả? đúng không? Mình sẽ quay về mình dùng cái premium discount. Đó là gì? Nó đang tăng, nó đang cho mình bot, thì Ừ. mình ưu tiên cho việc buy lên mà. Thì tất nhiên Ừ. là gì? Những cái khu vực bên dưới 50 này thì mình sẽ sử dụng cho cái việc là tìm điểm để buy lên, tìm điểm để buy lên. Còn những cái vùng trên này thì sao? Không dùng, sẽ không dùng để buy, và nó sẽ nguy cơ trở thành thanh khoản rất là lớn. Ừ. Đó. Thanh khoản đâu rồi, cái tiền của mình đâu rồi? Đấy, thì nguy cơ những cái thằng này nó bị quét là rất là lớn, nên là mình sẽ sử dụng những cái vùng bên dưới cơ để Ừ. mà đánh theo trend chẳng hạn như thế. Rồi thanh khoản bên ngoài cấu trúc, bên ngoài thì tất nhiên là bên ngoài cấu trúc rồi. Đó là ờ, cái gì nhỉ? Mọi mức swing, mọi mức swing đều có thể trở thành thanh khoản. Có nghĩa là cái mức cao thấp mạnh yếu ấy, ờ, đấy, thì kể cả một mức cao mạnh đi chăng nữa nó vẫn có trường hợp là bị quét mà. Thế thì vì là những cái mức swing đấy là những cái ờ, nơi mà hay đặt SL và hay đặt những cái lệnh stop hoặc là limit, thì các sắc sẽ thường là sẽ mong muốn là sẽ thu thập những cái mức thanh khoản này, những cái mức SL này, và sau đó là mới mới đi cơ. Đấy, thì có thể là nó sẽ đây nó tăng lên này, thì nó tăng lên xong rồi nó sập đây, ví dụ như đây, đấy xong nó đâm xuống, thì rõ ràng là gì, rất là nhiều người đang buy stop ở đây. Đó, thì ok nó lên một tí thôi xong rồi nó lao xuống luôn, có nghĩa là gì, Ừ. nó đã giết những cái thằng buy stop ở đây rồi. Đấy, những cái ông sell limit ở đây thì sao, cũng thế, giá nó nhướn lên, nó vừa đủ cắn SL thôi, hoặc là nó vượt qua SL khoảng 20-30 pip xong rồi nó lao xuống. Đấy, thì những cái đoạn như vậy thì mình sẽ gọi đây là thanh khoản bên ngoài cấu trúc. Đó. Ừ. Đấy thì tăng thì nó muốn quét đỉnh, mà nó giảm thì nó muốn quét đáy. Đấy thì quay lại cái câu chuyện là check cấu trúc như nào cho đúng, là nó cũng tương tự như này này, cũng tương Ừ. tự, tức là nó muốn quét những cái mức ờ, ờ, gần nhất của nó. Đấy thì nên là bây giờ là cái gì cũng liên quan đến thanh khoản, cấu trúc cũng liên quan đến thanh khoản, thì nó là như vậy, cái gì nó cũng liên hệ với nhau hết. Chứ còn có nhiều bạn cũng chia sẻ đấy, nhưng mà cứ cái A cắm vào cái C ấy, chả hiểu cái gì cả, xem À. mà muốn khùng luôn. Ok, đấy thì tất nhiên là Ok. những cái đoạn mà Ok quét, vị.
thanh khoản Có bên cái ví ngoài dụ nào cái ví dụ nào giống như vậy không, Tiến? Đó, quét dâu cái thanh khoản bên ngoài á, đấy, là cái mấy cái swing đúng không? đấy Đó. đấy, quét dâu này, Ờ, thanh khoản bên ngoài này, ừ, đấy thì đây là quét thanh khoản bên ngoài cấu trúc. Thì rõ ràng là gì, mình cũng có là một cái đáy bị bot này, đáy bot này, nhưng mà sao đỉnh nó có lên không, không hề lên, nó lại giảm xuống, nó lại quét xuống cơ. Thì bây giờ ví dụ như đây là một cái ờ, thanh khoản bên ngoài cấu trúc thật, thì mức TB gần nhất, ý là mức TB mong muốn của mình ấy, đó là cái ừ, mức thấp này bị phá. ừ, Mức thấp này bị ừ, phá, cái mức 1969, và khi mà mức 1969 này nó bị phá thì mình đi ra thì vô tình mình có một cái chân tăng. Rồi là bên dưới chân tăng nó có một cái gì, có một cái POI, đẹp chưa, ừ, rõ ràng đấy, có ngay một cái kèo. Cái này ấy, cái khu 60 năm năm này là trong một cái video phân tích về cái việc đặt cặp trong tuần ấy, là có nói về cái trường hợp này rồi, kể cả ừ, là cái pha quét cái swing trên này, đó là ở trên khung tuần. Đó ừ, là gì, mình đang có một cái EQH ở đây, và giá mong muốn quét cái EQH đấy rồi bắt đầu giảm đấy, thì ok, hôm trước non farm mà nó đã quét rồi, nó đã liếm được phát rồi. à, ừ, thì giờ đang canh để mà múc tiếp thôi. Đấy thì đây là một cái ví dụ cho cái việc là gì, thanh khoản bên ngoài cấu trúc nó là như vậy. ừ, Đó. ừ, à, thì bây giờ ấy, tất cả những cái POI mình lên dùng, đó là gì, ở một cái POI, bỏ qua cái trường hợp check POI mạnh đi nhá, vì là chưa đến cái đoạn đấy thì ok, cứ bỏ qua cái đoạn đấy đi. Đó là gì, trước khi mình có một cái mục nhập tại một cái POI nào đó, mình nên đợi có cái sự tham gia của thanh khoản dạ, thì nó ừ, sẽ hay hơn. một ok, số một số cái mẫu, đó là ví dụ như mình ờ, nó đang tăng, ok, mình muốn buy tại đây, thì mình sẽ đợi là xem nó có vô tình nó cho mình là một cái EQL hay không. Có vô tình cho mình một cái EQL hay không, ví dụ như đây là EQL, mức bằng nhau mà, mức thấp bằng nhau là EQL. EQL hoặc là gì, một cái chân tăng chẳng hạn, một cái chân tăng, một cái chân tăng đi, thì nó có bị quét hay không. Nếu mà nó phi xuống nó quét thì ok, cái khu vực của mình này này nó sẽ tăng phần trăm lên. Bình thường ví dụ như đang 50-50, thì khi mình có sự hiện diện của thanh khoản rồi, nó lên 51-49 chẳng hạn, thì nó cũng tăng rồi, 1% là tăng rồi. Với chân tăng thì mình với POI tăng thì mình nên đợi. Với POI tăng thì cần EQN hoặc liquidation tăng. à, ok, POI giảm thì ngược lại, POI giảm thì mình cần là EQH hoặc là một cái chân giảm. Đó, đấy thì tóm lại nó chỉ có như vậy thôi, nó không không cái gì đặc biệt cho khi sử dụng liquid đâu. Một là mình đi tìm liquid để mình né nó ra, hai là mình sẽ trở thành liquid. à Còn thực ra là nói thì nói như thế thôi, nói thì nói hay lắm nhưng mà đánh vẫn nhét đờ sấp mặt. Đánh vẫn bị nó liếm cho liên tội. nhưng mà ý là mình, cái con vàng hiện tại cái nguyên một cái vùng giá đó đó, mình vẫn chưa chưa nhìn ra được cái cấu trúc, nó nhìn nó hơi, tại vì con vàng là một trong những cái con mà xác định cấu trúc cũng thấy, mình thấy nó cũng hơi khó so với cặp tiền tệ đúng không? Tại Con vì nào cũng cái thế, không liên quan đến à, con vàng hay là BTC hay là cổ phiếu đâu. à, Cổ phiếu Việt Nam thì có thể là cái cách xây dựng tiền ở Việt Nam mình nó khác, còn những cái con cổ phiếu ví dụ như Volatility 75 ấy, hoặc là US 30 là những con gì ấy, y xì nhau, nó chả khác nhau cái gì cả. ừ, Ví dụ như con vàng, ok, tại sao lại lấy cái vùng này mà không phải lấy cái swing này. ừ, Ok, đúng rồi, mình đang thắc mắc đấy. bot này, thì Bot đây sẽ đúng là rồi, cái swing đúng không, đây sẽ là cái đúng, swing. Rồi vẽ cung cầu ra, nó đã phản ứng một tí rồi, nó đã phản ứng rồi.
Ừ. Rồi tiếp tục nó tăng lên, rồi tiếp tục nó tăng lên nó bót. Thì đầu tiên là mình sẽ check, đầu tiên là ưu tiên vùng nhá, vùng gây ra bót nhá. Ok. Đâu là gây ra bót, vùng này là vùng gây ra bót này, đã phản ứng rồi, đã ăn rồi nhá. Đã ăn Ok. rồi thì mình sẽ còn lại vùng dưới. Cái vùng này thì sao? Ok, mình cái vùng này thì ok thì mình cho nó là phản ứng rồi đi. Vùng này Ừ. là cái vùng tiếp theo, swing tiếp theo. Những cái POI này mình sẽ có một cái đặc điểm đó là gì? Ưu tiên vùng POI nào mà để lại imbalance. Như cái POI này thì có để lại imbalance không? Không. Ở Ừ. tại H4 thì nó đã giảm thiểu gần như hết rồi. Nó đã Ừ. giảm thiểu gần như hết rồi. Đấy, có mỗi một tí ở đây thôi, còn mỗi một tí ở đây thôi. Đây thì nó cũng về nó thanh khoản hết rồi. Thì nó chỉ còn lại một cái vùng này thôi, nó chỉ còn lại vùng này thôi. Đó. Và trước cái POI này thì sao? Mình thấy là có sự hiện diện của việc là quét thanh khoản, quét đáy trước đó. Đấy, rồi sau đó là phá vỡ cấu trúc, phá vỡ cả cấu trúc con cả cấu trúc to luôn. Đó, thì đây sẽ là một cái khu vực tiềm năng để mình có thể là ngắm TV về đây, hoặc là từ đây bay lên. Thì đây là một cái ví dụ nhanh về cái việc là sử dụng thanh khoản và POI cũng như cung cầu cũng như là cấu Ừ. trúc. Đấy, rất là dễ hình dung. Còn với PA thì họ sẽ nhìn theo nhiều kiểu, có thể đây nó đang đi trong một cái kênh song song. Đó, đúng không? Ừ. Đang đi trong một cái kênh song song thì có thể là gì, ở giá nó sẽ giảm xuống. Ok, nó chạm cái kênh này thì ví dụ ở Ừ. đây chạm kênh thì mình sẽ có là gì, có cái khu vực nào có ngay một cái POI ở đây, rõ ràng rồi. Đúng rồi, khớp luôn, khớp POI luôn. Đó, quá đẹp. Đấy thì đơn giản thôi, có nghĩa là mình nhìn đâu cũng ra kèo thôi chứ không có cái gì nó quá khó đâu. Quan trọng là gì, Ừ. nó có đồng điệu với cái ru của mình hay không. Ví dụ như đây, với cái việc TB đây, đây là một cái vùng cung với mạnh đấy, nhưng mà đối với em nó không dùng vì đây là một cái POI tại khu vực liqui. Thì những cái POI tại khu liqui thì sẽ quy nó là gì, quy nó là trap, là một cái bẫy chứ Ừ. không ưu tiên. Ok, có thể là TB về đây được nhưng mà không ưu tiên buy tại đây, thế thôi. Còn buy lên thì nếu mà mình muốn buy thì bắt buộc mình phải CA, bắt buộc thì phải CA, chứ còn risk thì tỷ lệ toang cao lắm, không không chơi, Ừ. không chơi. Đấy, thì đấy nó là như vậy thôi, thì cấu trúc và thanh khoản nó là như vậy. Đó. Chung là mình khi mà phá vỡ cấu trúc là mình phải tìm được cái vùng giống như trong trường tình huống cụ thể này là trong một xu hướng tăng thì mình phải tìm cái vùng vùng demand này đúng không, phá vỡ cấu trúc đúng không, Đúng rồi, bot đúng không, sau đó mình sẽ phải tìm, đợi giá hồi về rồi mình share tại đó. Còn những cái vùng mà khi mà nó hồi về thì nó có thể tạo ra những cái như là EQH hay là trendline, thì những cái đó là nó đều là những cái mà vùng gọi là tạo thanh khoản đúng không. đúng rồi. thì, ờ, Đó thì nó là như vậy thôi. ừ. Đó. Nhưng mà vậy mà mình vẫn mình tất với cái cơ bản thì mình biết rồi, nhưng mà ý là để mà gọi là thuần thục ấy thì chắc phải mất thời gian dài để mà Ờ, coi như quan là trọng tiếp quan trọng cận là với thứ mình hai. Ừ. quan trọng là mình bỏ thời gian ra với nó thôi, ý Ừ. là Ừ. mình cứ test nhiều lên, có thể là không chây Ừ. chây mõm, nhưng mà quan trọng là mình cần phải phân tích và mình vẽ ra Ờ. thì sẽ nhìn được ra, chứ còn bây giờ mình cứ ok bật cái trà cái nhìn, kể cả mình quen mắt đi chăng nữa, ý là mình biết vùng nào sell vùng nào buy rồi ấy, mà mình không vẽ thì mình sẽ không nhớ được lâu ấy. Ờ, đúng rồi. Đó, nên là có nhiều người ấy, họ chỉ xem zoom thôi hoặc là xem video thôi, còn không bao giờ thấy đăng với chạc lên nhóm cái gì cả. Xong Ừ. là kể cả đánh rất là lâu rồi, kể cả đánh 235 rồi nhưng mà vẫn kiểu là kết Vẫn quả tuần. nó chưa được khả quan đấy. Ừ. Nên là gì, không cần biết là có đi với chây nhiều hay không, có thể là chây 25 hoặc là 35, hoặc có thể là 1 tháng 2 tháng nản là bỏ, nhưng mà cứ học một cái gì đấy thì cứ vẽ ra, vì là cái phương pháp này là vẽ tay 100% chứ không sử dụng indie, không sử dụng một cái gì cả, Đúng nên là rồi. không vẽ thì nó khó lắm. Đúng.
Đấy, thế thì hôm nay mình đi lại từ cấu trúc đến liquid như vậy nha anh nhá. Ok, Ok, vậy là quá rồi quá quá là ok rồi. Thế hẹn bữa khác để có gì, có gì nếu như mình gửi cho mình cái bản clip nha, ok cái clip tí của nữa cái tí này nè, nữa. để mình về mình xem đi xem lại để nắm chắc được những cái cơ bản đó, để khi mà bữa sau á thì khi mà mình đã có kiến thức là anh em mình đi qua những cái chủ đề khác thì lúc đó mình cũng không phải quay lại cái vấn đề này nữa, hỏi lại một lần nữa. Ok, Ừ, thì ừ, quan trọng là mình trước mình đã học rồi, đi qua rồi thì nó cũng nhanh thôi. Thì đúng rồi. bữa sau thì mình chỉ còn là gì, mình còn một vài cái bẫy về tinh quản, cung cầu, Ừ, và nhắc lại về cái cái tiêu chí chọn point, rồi là một ừ, vài cái thiết lập, thế là hết rồi chứ không có gì nhiều đâu. ừ. Ui ấy vậy mà để mà gọi là phân tích và vào lệnh, chắc cũng phải phải bỏ ra dày công rồi đấy. Tự mình trải nghiệm nó mới gọi là nó mới chuẩn được, đúng không Tiến Hà? Thế còn Đúng nếu mà rồi. đi cái ánh mắt của người chuyên nghiệp họ phân tích thì họ nhanh quá rồi. Còn mình cũng bắt đầu, bây giờ mới bắt đầu phân tích thì nó mới khó này. Nói chung là mình để tâm vào với nó là được, chứ còn Ừ, kể cả có 1 2 năm đi chăng nữa, nhưng mà ờ, cứ đang, ví dụ đang đang theo cái ru của mình, tự nhiên lại ừ, thấy một người nào đấy họ đánh hay ăn đi, họ đăng cái chart ừ, lên, mình xeo lên người ta lại ba, bắt đầu lại chùn, bắt đầu lại đánh theo người ta, ừ, xong đến lúc là kèo của mình chạy, kèo người ta SL thì lúc đấy nó lại, tâm trí nó lại không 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 còn là kiểu là sáng suốt nữa rồi. ừ, Nên đúng là kể rồi. cả mình sai thì mình vẫn có cái ý sai của mình, ý là mình biết được lý do tại sao sai ấy, nó sẽ hay hơn so cái việc là mình cứ theo plan của người khác, và người khác SL mình cũng chả biết tại sao lại SL, Đúng thì rồi. nó không khả thi, nó không đem lại nhiều kết quả. Như tuần trước hoặc là 2 tuần trước, 2 tuần trước nhiều người cháy lắm, thị trường nó vả cho như thế thì không xoay kịp, không trở tay kịp, không cháy thì cũng SL nhiều, cứ thấy mọi người đang đang sôi nổi, đang chat chít rất là nhiều, tự nhiên im bặt đi một thời gian cái là biết là cháy rồi, toang. Chắc hôm tuần trước là chắc cháy vàng đúng không? Xong cái hôm Fed tăng lãi suất nhưng mà vàng nó vẫn chọc lên chọc lên chọc lên không. Sáng cái im lắm, nhiều lúc im im ắng, không không thấy nói năng gì, Đấy, ai cũng hô xèo xèo. quan trọng là nó, với ai thì em không biết, nhưng mà với em không quan trọng tin, kệ bố À, nó, chả cần. tại nhiều ông thì cứ suy nghĩ rằng là cứ bảo là tin lên thì lãi suất lên thì vàng phải, đô la mạnh lên thì vàng phải giảm. Nhưng hồi trước ấy thường thường là hay như vậy lắm, nhưng mà không biết là đợt này tự nhiên nó đi ngược lại. Nhưng mà tin nó đơn giản như thế thì nó đâu ra phân tích kỹ thuật. Ừ. Thực ra là mình cứ đơn giản hóa được cái gì đi thì mình đơn giản, chứ đừng tự rước phức tạp vào người làm gì. Ừ. Người ta có thể là thắng 5 7 10 lần, không có nghĩa là lần thứ 12 người ta sẽ thắng. Đúng Bây giờ rồi. người ta đang thắng theo chuỗi thì người ta đã cảm thấy là ảo tưởng với một cái phương pháp đấy, Ừ. nó là như vậy nên là chả cần thiết. Bây Ừ. giờ ờ, mình cứ đơn giản hóa vấn đề đi, mà mình Ừ. cảm thấy là nó vẫn mang lại hiệu quả thì tội gì mình phải phức tạp lên. Mình đang Ừ. tìm kiếm một cái chiến thắng nào đấy, đánh đâu thắng đấy thì đi Ừ. ghi tên trên phố Quân hết rồi, mà Thực lúc ra đấy là thì chọc phố Quân rồi, phố Quân ai cũng giàu rồi thì phố Quân để làm cái gì, mà phố tầng Wall thì tầng lớp nó chuyên như gia, nhau rồi thì phố Quân ừ, làm cái gì. chuyên gia phố Wall thì cũng chết, vẫn chết nè. Sao? Đấy nên là không quan tâm. Bây giờ nhà nước Việt Nam mình thì hở ra cái là thuế, bây giờ các Ừ. ông cứ tiền nhiều làm cái gì. Bây giờ mà Ừ. đánh forex đi, thế bảo là rút trên 4 5 triệu là phải khai báo ngân hàng hay sao ấy, thì khai báo không được là nó đè ra, nó đè thuế, thuế thì bao nhiêu nhỉ? Trên bao nhiêu triệu ấy là Vậy mất 35% rồi. vì vậy bây giờ nhà nước mới có cái kiểu gọi là mà dùng truyền thông đấy, báo chí rồi truyền hình đấy, đó mà là vào cuộc là
là để mà định hướng dư luận, có nghĩa là forex với crypto nó, hay là những cái mô hình là lừa đảo rồi đa cấp rồi nó thế này thế nọ, để thứ nhất là định hướng người dân, để cho người dân người ta biết rằng né ra đi, bây giờ là còn nhiều kênh khác an toàn hơn, nhà nước bảo hộ hơn, ví dụ như là chứng khoán, ví dụ như thế đấy. Thì để cho nhà nước bảo kê cho thì yên tâm hơn, ví dụ như vậy. Còn ví dụ với cái kia thì nhiều lừa đảo rồi này nọ đó, cam kết lãi suất cao, lợi nhuận cao rồi này nọ. Thì bởi vậy cho nên là cũng có nhiều cái để định hướng dư luận mà. Truyền thông của Việt Nam mình nó cũng một chiều mà. Cái này nó không cấm nhưng mà giờ ấy Ừ. nó phải thuế vào là các ông rén ngay. Thì đấy, tại vì là chơi chứng khoán là phải nộp thuế thu nhập cá nhân mà, Nên rồi thuế là nhiều nhiều chi phí lắm. đánh thì ăn ít thôi, giàu chậm Ừ. thôi chứ giàu nhanh là bố mẹ. Ok, đấy Ờ, thì hôm nay ờ, như vậy nha anh nhé. ok thôi mình cảm ơn nhé, rồi có gì bữa nào ấy thì có gì để cố gắng, mình sẽ cố gắng mình tập phân tích, có gì mình gửi riêng cho Tiến nhé, tại group thấy group Tiến đánh pro quá, rén rén Ờ, quá, rồi ai đúng dám rồi chứ, ai dám gửi gì đâu. phải Thế các bạn gửi